4 cặp đôi được yêu thích trong tuần, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận được xếp đứng đầu. Dù cách biệt chiều cao nhưng các cặp sao vẫn bùng nổ phản ứng hóa học. Trong đó, cặp đôi em đẹp hơn ánh sao Hứa Khải Đàm Tùng Vận gây chú ý. Trong phim Hoa ngữ, các nam chính có chiều cao ấn tượng sẽ mang đến cảm giác che chở, bảo vệ cho bạn diễn. Ngoài Hứa Khải Đàm Tùng Vận, cùng điểm lại cũng cặp đôi Đỗ Lệch được yêu thích nhất phim Hoa ngữ thời gian gần đây. 1. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đóng cặp trong Em đẹp hơn cả ánh sao. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khiến khán giả thay đổi cái nhìn vì quá đẹp đôi. Trước khi phim phát sóng, cư dân mạng lo ngại khi Đàm Tùng Vận quá chênh lệch về chiều cao đến tuổi tác so với Hứa Khải. Tuy nhiên, nghi ngờ này đã bị đánh tan khi phim phát sóng. Chính cách biệt chiều cao 25cm khiến Đàm Tùng Vận trở nên nhỏ bé, cần sự che chở từ Hứa Khải. Nam thần Diên Hy Công Lược cũng bày tỏ sự chăm sóc, tinh tế bảo vệ bạn diễn khiến mọt phim háo hức muốn đẩy thuyền. Vì để giảm bớt cách biệt về chiều cao, đạo diễn thường lựa chọn những góc quay từ xa hoặc kê bục cho Đàm Tùng Vận đứng đối diễn với Hứa Khải. Hình ảnh nữ diễn viên phải đứng trên bục gỗ, bắt thế nhảy lên lưng Hứa Khải trong một phân cảnh khiến khán giả vừa buồn cười vừa tấm tắc vì chemistry quá tuyệt vời. 2. Trương Lăng Hách và Cảnh Điềm. Tối 31 tháng 7, bộ phim Tứ Hải Trọng Minh có Cảnh Điềm và Trương Lăng Hách đóng chính đã ra mắt khán giả trên nền tảng IQIYI. Trong họp báo ra mắt phim, nữ chính Cảnh Điềm đã bật mí nhiều chi tiết thú vị trong quá trình quay phim. Cảnh Điềm chia sẻ cô đã rất áp lực khi phải đứng chung khung hình với Trương Lăng Hách bởi anh quá cao. Cho dù Cảnh Điềm cũng cao 1m67 nhưng khi đứng cạnh bạn diễn có chiều cao đến 1m88, trông cô vô cùng nhỏ bé, mảnh mai. Thế nhưng không để bạn diễn lo lắng, Trương Lăng Hách đã tinh tế đào phần cát dưới chân mình thành một cái hố để đứng. Điều này khiến chiều cao của anh không quá chênh lệch. Cảnh Điềm kể lại, Tứ Hải Trọng Minh có nhiều cảnh quay ở sa mạc hoặc nơi có đất mềm. Những ngày có cảnh quay chung với Lăng Hách, bọn tôi thường đào đất để đắp thành một cái mô nhỏ để đứng lên đó, giảm bớt chênh lệch về chiều cao. 3. Trần Tinh Húc và Trương Nhược Nam. Nói đến thể loại phim ngôn tình tổng tài, việc nam chính là nam thần cao giáo, điển trai phải lòng cô trợ lý nhỏ, ngốc nghếch đã không còn quá xa lạ với khán giả. Trong đó, dự án Anh cũng có ngày này do Trần Tinh Húc và Trương Nhược Nam diễn chính là một trong những phim ngôn tình hay nhất nửa đầu năm 2024. Nghị lực của Tình đầu quốc dân, Trương Nhược Nam. Nếu như Trần Tinh Húc có chiều cao 1m86 thì Trương Nhược Nam cao 1m66. Với chênh lệch chiều cao lên đến 20cm, nhưng cả hai vẫn vô cùng đẹp đôi trong mỗi khung hình. Nếu Trần Tinh Húc gắn liền với hình tượng tổng tài, chững chạc trên phim thì Trương Nhược Nam lại dịu dàng, nhu hòa đôi lúc có phần ngờ nghệch. Sự kết hợp hoàn hảo này cùng với tổ hợp trai xinh gái đẹp mở ra bữa tiệc visual cho các mọt phim Hoa ngữ. 4. Lâm Nhất và Lưu Hạo Tồn. Sự kết hợp của Lâm Nhất và Lưu Hạo Tồn quả thực tạo nên sự chênh lệch khá rõ rệt khi hai người đứng chung khung hình. Lâm Nhất từng là sinh viên của Đại học Thể thao Bắc Kinh nên có chiều cao 1m88 ấn tượng. Trong khi đó, Lưu Hạo Tồn có chiều cao 1m64, khá khiêm tốn so với bạn diễn. Tuy nhiên, sự chênh lệch này của hai diễn viên trẻ được khán giả đặc biệt yêu thích. Dù bất đắc dĩ phải biến thành nấm lùn khi đứng bên cạnh Lâm Nhất, nhưng Lưu Hạo Tồn lại ghi điểm nhờ nét đẹp trong sáng, hoạt bát. Dù bộ phim chệch quỹ đạo do cả hai đóng chính không tạo được nhiều tiếng vang nhưng Lâm Nhất và Lưu Hạo Tồn lại thu hút lượng fan hâm mộ couple đông đảo vì quá đẹp đôi. Tin 02, đám cưới siêu lãng mạn gây sốt màn ảnh Hoa ngữ, ai đi qua cũng tưởng vợ chồng thật. Thời điểm hiện tại, bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao, dù mới lên sóng nhưng đã thu hút nhiều sự chú ý. Tác phẩm này có sự tham gia của cặp đôi nhan sắc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Mới đây, nam chính Hứa Khải đã có những chia sẻ đáng chú ý về quá trình quay phim.
Ở phân cảnh hai nhân vật chính Hàn Đình và Kỳ Tinh làm đám cưới, đoàn phim đã thực hiện cảnh quay tại một khu vui chơi ở Thanh Đảo. Nhiều người qua đường khi nhìn thấy hai diễn viên lại tưởng họ là một cặp vợ chồng son thực sự. Hôm ấy, tôi cảm thấy cứ như mình đang làm đám cưới thật vậy. Hai chúng tôi liên tục quay những cảnh ôm nhau, vừa chạy vừa cõng, nắm tay xoay vòng. Với nhiều góc quay khác nhau để tạo ra bầu không khí lãng mạn, hạnh phúc nhất. Nhiều người đi qua lại tưởng chúng tôi cưới thật và họ đã đứng lại để chụp ảnh. Lúc ấy tôi thấy rất căng thẳng và kỳ lạ. Chưa bao giờ tôi cảm thấy như thế. Trước những chia sẻ của Hứa Khải, cư dân mạng cảm thấy vô cùng thích thú. Nhiều khán giả để lại bình luận rằng trông anh và Đàm Tùng Vận quá đẹp đôi, vì thế người qua đường tưởng họ là vợ chồng thật cũng là chuyện dễ hiểu. Cặp đôi Trung Quốc ôm hôn cháy bỏng trên giường làm khán giả mất máu. Nam chính tổng tài đẹp như xé xách bước ra. Trong số các bộ phim ngôn tình Trung Quốc dự kiến lên sóng tháng 7 này, Em đẹp hơn cả ánh sao, được khán giả chờ đợi nhờ sự góp mặt của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Mới đây, một phân cảnh ân ái của cặp đôi đã được hé lộ và ngay lập tức khiến dân tình thích thú. Trên mạng xã hội, khán giả nhận xét Hứa Khải và Đàm Tùng Vận diễn như yêu thật, có chemistry tràn màn hình. Không chỉ vậy, họ còn đánh giá cao giọng gốc của Hứa Khải, cũng như nhan sắc đẹp như tổng tài ngôn tình xé xách bước ra của anh. 季星因为公司对他不公平，所以愤然离职。本来他还想去找工作，后来一狠心就创业了。但是创业之路不好走，他也经历了多数人的困境，有计划没有资金。于是他每年都出去找融资、找经理。可是懂的人不愿意投资，不懂的人压根就不看。韩婷一直想让他去帮自己忙，或者将他的公司纳入自己的麾下。季星也是如此，就算再赚，他也不会怎么样。后来韩婷的姐姐给他安排了一个只不过他的条件太苛刻，而且季星上网查了一下他的工资，发现他就是为了钱。再三衡量之下，他决定放弃了。这个时候，韩婷终于明白，他觉得季星不仅有技术，他还很有脑子。从他拒绝韩玉成的他就认定季星。不过，当他们牵鞋那个瞬间，韩婷发现了一个事情：季星戴了戒指，这让他心情一落千丈，痛苦不已。徐凯和谭松韵在演这个桥段时，现场压根没有那么压抑，反而笑声连天。来吧，屋里都别动啊，这可以。刚开始的时候，徐凯和谭松韵正不过导演有意要逗他，于是让徐凯去逗一下谭松韵。没有想到徐凯真是听话，马上就用手去勾一下谭松韵，而谭松韵也毫不示弱，也逗了一下徐凯，真是被他们给打败了。不过当正式开拍的时候，他们马上恢复了严肃，立刻拿出专业演员的状态，顺利地完成了拍摄。